Hello, xin chào tất cả mọi người. Mình là Cao Hoàng Nhật Long. Hôm nay thì chúng ta sẽ học một số trick liên quan đến phần ngoại thất. Đầu tiên chúng ta quan tâm đó chính là làm thế nào để cho cỏ của Enscape nó tự nhiên nhất mà nó không có thô cứng với cả nó không tự nhiên như kiểu bình thường của mặc định của Enscape. Cái thứ hai là phần ánh sáng và phần chỉnh vật liệu cây cối làm sao để cho nó hòa hợp với cả HDRI. Đó thì chúng ta bắt đầu vào bài ngày hôm nay nhé. Ok, chúng ta bắt đầu triển khai phần góc vườn này nhé. Thì đầu tiên chúng ta có một cái mặt bằng như thế này. Đó, sau đó chúng ta sẽ sử dụng cái plugin Sandbook có mặc định ở trên Su. Đó thì bắt đầu chúng ta sẽ tạo địa hình cho nó nhá. Chúng ta sẽ kích vào đây. Đó, chúng ta sẽ nhập cái đơn vị để cho chúng ta để các cái khoảng cách giữa các lưới sẽ là bao nhiêu, chúng ta để khoảng 1000 nhá. Sau đó chúng ta kích một điểm vào đây, mà kích một điểm sang đây, và kéo nó về đây. Đó, chúng ta tạo một cái địa hình bằng Sandbook. Sau đó thì chúng ta scale nó cho nó bằng phần này. Ok. Sau đó chúng ta sẽ thêm một loại map vật liệu cỏ vào đây. Chúng ta sẽ dùng lại vật liệu này nhé. Đó, sau đó thì chúng ta vào chọn hết bề mặt này, đổ vật liệu vào đây. Ok, thì cái phần map cỏ này đang hơi bé, chúng ta sẽ có thể chỉnh cho nó to lên một chút, bút màu nó, rồi chỉnh cho nó lên khoảng tầm 1000. Đó, để lên tầm 1000 thì cái map cỏ này là ok rồi đấy. Sau khi chúng ta tạo được xong vật liệu map cỏ như này thì chúng ta hãy mở sang Enscape để chúng ta xem cái vật liệu cỏ này. Đó, rồi chúng ta sẽ đưa nó thành vật liệu cỏ nhé. Và trong phần setting này, đưa nó về phần grass. Đó, thì đây chính là vật liệu cỏ của Enscape. Trông nó khá là thô và nó không được tự nhiên đúng không? Đó, thứ nhất là chúng ta hãy chỉnh cho màu của phần cỏ này cho nó tươi lên một chút. Chứ cái phần cỏ này đang hơi tối. Đó, chúng ta sẽ chỉnh ở thanh công cụ này. Nó tươi màu cỏ lên. Đó, ngay thì phần cỏ chúng ta đã tươi lên rồi, nhưng mà cái phần cỏ này của chúng ta vẫn chưa được tự nhiên. Chính vì thế thì chúng ta hãy tạo cho nó một cái mặt phẳng trên này. Đó, thì đây chính là một cái mặt phẳng mà trick thì chúng ta sẽ sử dụng. Đầu tiên chúng ta sẽ make group vào đã. Sau đó thì chúng ta hãy vào trong chọn một cái loại vật liệu. Chúng ta sẽ chọn vật liệu của đất. Chúng ta sẽ đổ vào đây. Đó, vật liệu đất. Cái map của vật liệu đất này đang hơi bé, chúng ta có thể chỉnh nó to lên khoảng 1000 đi. Đó. Ok. Sau đó chúng ta sẽ move phần này xuống. Sau khi chúng ta move cho hai cái này nó bằng nhau rồi thì bây giờ chúng ta ẩn nó đi nhé, để chúng ta sẽ tạo địa hình trên cỏ trước. Bây giờ chúng ta sẽ tạo cho nó một cái địa hình như này. Đầu tiên thì chúng ta sẽ vào trong phần group của phần chúng ta vừa tạo bề mặt của Sandbook. Sau đó chúng ta sẽ bấm vào chọn đoạn này, vào phần smooth, chúng ta có thể cho nó cao thấp lên để chúng ta tạo một cái địa hình. Các bạn lưu ý nhé, cái phần này, cái phần radius này chúng ta sẽ chỉnh nó, tôi đang để là 2 mét thì mặc định của nó khoảng tầm 6 mét thì phải, thì các bạn để cho tôi khoảng 2 mét tùy theo địa hình các bạn to hay nhỏ nhé. Các bạn tự căn chỉnh cái này nhé, cái này có thể để tầm 1000 này. Đó, thì cái khu vực chúng ta để chúng ta smooth lên thì nó hơi bé, chính vì thế chúng ta để tầm 2000 là ok. Đấy, thì chúng ta bắt đầu smooth nó lên này. Đó, ta sẽ chọn những cái bề mặt mà chúng ta muốn đưa khối lên để cho cái bề mặt cỏ của chúng ta nó tự nhiên nhất. Không nên để cao quá nhé, ta chỉ để nó hơi mấp mô lên một tí thôi, chứ đừng để có cao quá. Một đoạn này chúng ta có thể chỉnh nó lên một chút này thôi. Lại nhé. Đó, vậy cái góc đoạn như này chúng ta có thể chỉnh cho nó lên. Đó, cái này như vậy này. Ok, sau khi những cái phần này chúng ta đã có thể nắn nó địa hình này khá là ok rồi. Bây giờ chúng ta hãy bật nó lên nhé. Bật những cái chúng ta vừa ẩn lên này. Đó, thì cái phần cỏ thì chúng ta sẽ mô lên đây. Tiếp theo nữa là cái phần này chúng ta có thể move nó cao lên một tí. Đó, để cho các bạn nhìn thấy rõ phần đất nó trồi lên không. Đó, đây là phần đất trồi lên nhé. Cái phần đất này của chúng ta có thể move thấp xuống một tí, nó hơi cao. Cao lên một tí đây.
Đó thì cái phần đất này của chúng ta nó đang hơi bị tối màu, nó đang hơi bị tối màu, chúng ta có thể chỉnh cho nó tươi lên một tí đó, để cho cái phần đất này nó nhìn nó thật hơn. Bởi vì do cái này nhá, các bạn chỉnh màu cỏ hay là màu đất thì nó cũng phải phụ thuộc vào HDRI của các bạn đang sử dụng, nó sẽ là HDRI gì. Đó thì sau khi chúng ta đã chỉnh được cái phần màu đất này tạm thời ổn là như này, ok rồi. Đó thì chúng ta bắt đầu nhìn cái không gian của chúng ta nó đã được chưa. Đó, chúng ta sẽ hút màu nhá. Đầu tiên chúng ta sẽ hút màu cỏ này. Đó thì chúng ta sẽ điều chỉnh được cái độ cao của cỏ này, độ cao thấp của cỏ để làm sao để cho cái địa hình của chúng ta nó tự nhiên nhất. Cái phần này chúng ta sẽ chỉnh để cho phần độ thưa của cỏ ấy, chúng ta chỉ để nó cân đối vừa vừa thôi, không nên để thưa quá như này thì cỏ chúng ta thưa lên trông nó rất là xấu. Đấy, cái phần cỏ chúng ta lưu ý ấy, chúng ta chỉ để tầm khoảng như này thôi. Đó thì cái phần này nó sẽ phụ thuộc vào cái địa hình của các bạn nhé. Đấy, nó sẽ phụ thuộc vào cái địa hình của các bạn là các bạn để làm sao để cho nó tự nhiên nhất này. Đầu tiên là tôi sẽ chỉnh cho nó khoảng tầm như này để cho cái phần đất này chúng ta như này là ok rồi. Nhưng mà cái phần ở phía xa xa thì chúng ta cái phần cỏ chúng ta đang hơi cao, không có phần điểm nhấn của phần đất, cho nên chúng ta sẽ có thể vào phần sandbox này kéo nó xuống một tí. Đó, chúng ta sẽ nắn cho cái địa hình này của chúng ta nó trông nó tự nhiên hơn một tí. Đây cũng vậy. Ok, sau khi chúng ta đã điều chỉnh được xong cái phần cỏ này rồi thì chúng ta bắt đầu triển khai một số cái như kiểu diện tường nhé. Diện tường chúng ta có thể thêm một cái map vào cho nó nhìn cho nó thật hơn. Đầu tiên thì chúng ta hãy thêm một map vào đây. Chúng ta sẽ thêm map này, map tường cũ này vào nhé. Tôi có để cái map vào đây cho các anh em có thể tải về để các anh em có thể trải nghiệm nhé. Tôi để khoảng 1000 này. Đấy. Khoảng 2000 đi. Đó, khoảng 2000 texture position. Đó, xong kéo map to lên một tí. Đó, chúng ta hãy để cho cái viền đen đây cho nó tự nhiên nhất nhé. Done. Đó thì cái map của chúng ta sẽ như này. Tiếp theo nữa là bên này cũng vậy. Đó này thế. Đấy thì chúng ta đã tạo xong cái phần vật liệu tường nó bị bám bẩn, bám ố ở đây. Đấy, chúng ta sẽ nhìn lại sang đây này. Sau khi xong rồi đó thì chúng ta bắt đầu thêm một số loại cây vào nhé. Bây giờ đầu tiên thì chúng ta sẽ thêm một loại cây nào đó vào đây. Chúng ta sẽ thêm cái loại cây này đi. Trong này chúng ta sẽ dùng một loại số cây cơ bản nhé. Đây, ở đây có một cái cây. Các bạn đừng nghĩ là cái cây 2D này nhé là render nó xấu nhé. Cái cây 2D này nó thật ra nếu như mà bạn nào biết cách làm vật liệu ở cây 2D này thì trông nó vẫn có khi là nhiều bạn làm vật liệu cái cây 2D này có khi nó còn đẹp hơn những cái cây mà các bạn sử dụng ở cây 3D ấy. Đó thì đầu tiên chúng ta cho một cái cây vào, sau đó chúng ta sẽ thêm một cái cây chuối vào đi. Đó, xong cây chuối vào đây, cây chuối này. Đó, nhìn bạn nào nhìn qua mở cái file su lên nhìn cái cây chuối này trông nó xấu đúng không? Nhưng mà chưa chắc là xấu đâu nhá, đừng kinh thường những cái cây trông hình dáng đơn giản như này nhiều khi hơi bị đẹp đấy. Thêm một cái cây nữa này, chúng ta thêm một cái cây như này vào cho nó có một chút điểm nhấn thôi. Đó, sau đó thì chúng ta hãy thêm một số loại cây của Enscape vào. Phần vegetation chọn một số loại cỏ để cho nó có thể tự nhiên lên một chút, nó không bị thô như này. Loại cỏ tôi hay thích dùng nhất trong phần ngoại thất là cái phần tiên. Chúng ta thêm một ít cỏ này đi. Đây là cây dương xỉ. Cho nó bé lại một chút. Cho lên thì ok, xoay một góc. Ta sẽ làm sao để cho nó tự nhiên một chút. Ok, bây giờ chúng ta sẽ copy ra này.
1 x 4 đi. Đấy, 4 xong rồi cho nó thấp xuống một tí đây. Đó, bây giờ để chúng ta cho nó tự nhiên nhất đúng không? Chúng ta sẽ sử dụng cái plugin này nhé, cho nó tự nhiên một chút này, xoay các góc này. Đó, ok, bây giờ nhìn cho nó tự nhiên. Ok, tiếp theo nữa là thêm một số loại cây này đi. Cái loại cây cỏ này để vào đây cho nó không bị trơ. Copy sang đây, copy cái này sang đây. Thấp xuống. Cái này thì chúng ta sẽ sử dụng lại plugin vừa nãy nhé, xoay cho nó tự nhiên, nó không bị giống nhau. Ok, được rồi. Sau khi xong rồi đúng không, chúng ta bắt đầu hãy sang cái phần làm vật liệu của cây nhé. Đó, cái phần cây này khi các bạn đưa nó sang ấy thì cái phần HDRI này này, đấy thì các bạn phải dựa theo phần HDRI này là theo cái màu của cái cây này, phải làm sao cho đúng. Với hút màu cái cây này chúng ta sẽ chỉnh vật liệu của nó một chút nhé. Đó, thì cái cây này để cho nó đưa lên một tí, cầm một tí này, đấy, để cho những cái cây của mình nó thật hơn. Đấy, cái cây này của chúng ta, cái phần chỉnh màu của cái cây này này, đấy, nó sẽ thật hơn là chúng ta nếu như chúng ta không ấy nhá, không chỉnh màu nhá. Chúng ta chỉnh màu nhiều bạn ấy, đấy, chỉnh màu cái cây mặc định của nó là như này, đấy, mặc định của cái cây là như này, đấy, trông nó rất xấu và mất tự nhiên. Đấy, thì thế chúng ta sẽ chỉnh màu làm sao để cho nó phù hợp với cả cái HDRI của mình nhất. Sau đó thì chúng ta băm nó lên một tí, đấy, băm nó lên một tí thôi nhá. Đó, để nhìn cái cây của mình nó thật hơn. Đấy, nhìn nó thật hơn đúng không? Còn cái cây này chỉ là cây ảnh thôi nhá, ảnh 2D thôi, nhưng mà khi các bạn làm vật liệu mà được căn được cái phần ánh sáng HDRI với cả màu cây thì nó sẽ trông nó sẽ tự nhiên hơn. Sau đó chúng ta sang một chút cây chuối này, cái màu lá nhé. Cây chuối nó sẽ chia làm các nhiều màu khác nhau này. Đầu tiên chúng ta sẽ làm lá trước này. Đó, cái phần lá này thì chúng ta sẽ chỉnh phần bóng lên một tí. Ok, băm nó lên một tí nhé, chỉ băm lên một chút thôi để cho nó có điểm G ở đây thôi, không nên băm quá nhiều. Sau đó cái phần cây chuối chúng ta sẽ chỉnh cho lá nó xanh lá lên một tí. Đó, tầm vậy là ok rồi. Tiếp theo nữa cái buồng chuối này. Đó, cái buồng chuối này chúng ta cũng băm lên một tí này để cho nó nhìn nó rõ hơn này, chỉnh nó bóng lên một tí. Ok, rồi chúng ta sẽ cân lại cái màu của buồng chuối này, màu ấy cho nó tối đi một tí. Đó, nó tối đi như này thì với phần tán lá này, các bạn nhìn cái phần tán lá này nó sẽ che phần ánh nắng đi, thì cái phần buồng chuối nó sẽ tối đi một tí. Đã chỉnh cho nó hơi màu ngả hơi xanh một tí. Đó, như vậy là ok rồi đấy. Tiếp theo là cái phần thân cây chuối này. Cái phần thân cây chuối này chúng ta cũng sẽ chỉnh cho nó băm lên một chút để cho nó có sự gồ ghề thôi, bóng lên một tí thôi, không nên bóng quá nhiều. Đó, sau đó thì chúng ta sẽ chỉnh màu này cho nó tối đi một tí, đừng tối quá. Chúng ta chỉnh màu làm sao để cho nó phù hợp với cả HDRI của mình nhất, chứ đừng có để nguyên màu nó như vậy nhé. Bởi vì mỗi HDRI nó có một ánh sáng khác nhau, và cái màu của mình căn chỉnh cũng phải khác nhau nữa, nó không thể nào giống nhau được. Đấy, tập khoảng như này là ok rồi. Tiếp theo cái phần lá cây này này, nó ở phía xa cho nên là mình cũng không nhìn rõ được. Đó, cho nên là mình sẽ chỉnh một chút màu để cho nó, cái cây này nhìn nó phù hợp nhất với cả cái HDRI của mình thôi. Đó, ta sẽ chỉnh lại một chút màu nó như vậy là ok rồi.
Cái phần này chúng ta có thể xóa bớt đi cho nó không cần phải nhiều như vậy đó. Tiếp theo chúng ta thêm một cái phần cỏ vào đây. Đấy, ta sẽ cho một ít cỏ lau vào đây cho nó. Ok, bây giờ chúng ta sẽ quay lại sang phần setting này, setting ánh sáng này. Đó thì cái phần outline này, nếu như mà các bạn lạm dụng cái phần này thì cái bài này của chúng ta nó sẽ quá sắc nét và nó không được thật. Đó, cho nên chúng ta để nó tương đối thôi, không nên để quá nhiều, tầm 8 thôi. Ok rồi. Cái phần export này các bạn thường để auto này. Tôi khuyên là các bạn đừng bao giờ nên dùng auto export của Enscape nhé, không nên dùng cái phần auto này. Chúng ta có thể căn chỉnh cái phần này. Đó, làm sao để cho ánh sáng nó ok nhất để chúng ta quay các góc mà không bị ảnh hưởng đến ánh sáng. Đó, cái field view này chúng ta có thể căn chỉnh làm sao để cho cái view của chúng ta nó nhìn nó ok nhất, chứ đừng lạm dụng. Nhiều bạn để tầm 90 này, nhìn góc view nó rất là bị phá góc view. Góc view này các bạn chỉ để tầm vừa vừa thôi để lấy được cái khung hình của mình thôi, không nên lấy quá nhiều nhé. Sang cái phần cân ảnh này của mình là của tôi thì tôi cũng chỉ để ánh sáng nó ở mức độ trung bình thôi, chứ không nên kéo quá thì cái bài của mình nó sẽ bị lạnh quá, còn kéo thấp xuống thì bài nó lại bị ám vàng quá. Nên mình sẽ để tầm người này thôi, khoảng tầm hơn 8k thôi, để tầm 8k rưỡi là ok, 8k rưỡi đến 8k 6. Đó, sang cái phần tiếp theo là cái phần chúng ta setting một chút về ánh nắng. Ánh nắng thì cái phần sun này thì các bạn hạn chế việc tăng quá nhiều làm như này thì cái bài của các bạn nó sẽ bị cháy. Đó, nó trông nó rất là kinh, không nên tăng quá nhiều. Cái phần sun này thì chúng ta chỉ để tầm 20 thôi. Đây là ngoại thất thì để tầm 20 là vừa rồi. Ok, tiếp theo nữa là phần HDRI. HDRI thì các bạn có thể xoay phần nắng này làm sao nhé, hạn chế này, không bao giờ để xoay cho cả công trình của mình nó bị ám như này nhé. Cả công trình của mình mà nó mà bị ám như này đấy, tức là cái phần nắng ấy đổ trực tiếp vào phần công trình của mình ấy thì nó sẽ không được tự nhiên. Đó, thì cái phần bài của mình nên chỉ để tầm ánh sáng nó đổ làm sao để cho nó nhìn nó chỉ bằng 1/3 công trình thôi. Đó, như vậy tầm như này thôi. Đó, nó chỉ tầm như này thì nó sẽ điểm nhấn là cái phần mà mình sẽ nhấn vào đây, còn cái điểm mình không nhấn nó sẽ không nhấn vào đây. Đó, thì cái phần này chúng ta sẽ giảm nắng đi một chút bởi vì nắng đang hơi gắt. Đó, như vậy tầm này thôi. Đấy, HDRI thì chúng ta căn chỉnh ở đây cho cái phần bóng đổ của cây ấy. Căn đúng vào phần bóng đổ của cây nó sẽ đổ như này, nhìn nó tự nhiên hơn. Chỉnh cái này lên một tí đây. Ok, cái phần ánh sáng này thì chúng ta để mặc định của nó là tầm khoảng 2.500 đúng không? Để 2.000 đúng không? 2.000 của Enscape đúng không? Cái phần này chúng ta hạn chế không để 2.000 nhá, chúng ta hãy tăng lên. Đó, khi chúng ta tăng cái phần này lên thì ánh sáng nó vừa đủ thì các bạn bắt đầu với giảm cái này xuống nhé. Cái này để nó như để 50% nó sẽ mặc định như này, trông nó ánh sáng rất đấy. Cho nên tôi hay để tôi sẽ tăng cái phần ánh sáng của HDRI lên, sau đó tôi sẽ giảm cái phần export rồi xuống. Đấy, thì cái bài của mình trông nó sẽ rõ vật liệu hơn và nó sâu hơn, chứ không nên để mặc định của Enscape là 2.000 và các đoạn này là 50% nhé. Đó chính là cái mẹo các bạn dùng ngoại thất. Đấy, thì khi chúng ta render ra thì cái phần bức ảnh của chúng ta nó sẽ, cái phần cỏ của chúng ta sẽ trông nó sẽ khá là tự nhiên này. Đó, rồi màu sắc của cây cối và cái phần này nó nhìn nó cũng hòa quyện với nhau. Các bạn hãy căn chỉnh cái phần màu sắc của phần cây cối nó cùng với cả HDRI của các bạn nhé. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video này.